Một trong những nét văn hóa đặc sắc của Địa ốc 5 sao chính là tổ chức team building định kỳ hàng năm cho nhân sự. Đây không chỉ là dịp cho nhân sự được vui chơi, nạp lại năng lượng sau những ngày tháng làm việc căng thẳng, tăng cường tinh thần thể dục thể thao, những trò chơi vận động, mà còn là dịp để nhân sự trong công ty ở khắp mọi nơi có thời gian giao lưu, kết nối, học hỏi với tinh thần 5 sao là nhà. Trong ban lãnh đạo thì ngay lúc này đây ạ, không để mất thời gian của mọi người nữa, tôi xin tuyên bố chính thức khai mạc buổi tiệc Gala Dinner của Team Building năm 2019. Và sau đây, chúng ta sẽ cùng chào đón 12 gương mặt xuất sắc bước vào đêm chung kết những ứng cử viên sáng giá cho danh hiệu Quý ông 5 sao 2019. Được nhiệt liệt chào mừng 5 giám khảo quyền lực ngày hôm nay. Sau 3 phần thi đầu tiên, ban giám khảo sẽ tổng điểm và lựa chọn ra 5 quý ông xuất sắc nhất để bước vào phần thi ứng xử hay còn gọi là bản lĩnh. Phần thi quyết định tìm ra 3 chủ nhân của các danh hiệu Quán quân, Á quân 1 và Á quân 2. Có tối đa 5 giây suy nghĩ và trả lời. Và ban tổ chức sẽ ghi lại các đáp án mà các nam thần của chúng ta lựa chọn, sau đó sẽ tính theo 3 rem có sẵn. Bạn để tiếp tục cho chương trình ngày hôm nay thì sau đây sẽ đến phần thi tài năng của các quý ông.
sẽ thách thức tài ứng biến, sự thông minh và khả năng xử lý tình huống của top 5. Đồng thời đây cũng là vòng thi quyết định để chọn ra ứng cử viên xuất sắc nhất cho danh hiệu quán quân Quý ông năm sao 2019. Trước sinh nhật em bạn ấy tặng em cái váy hơn 2 triệu liền. Mà bây giờ nhà mình không có gì mà điều kiện mà anh. Nhưng anh trước mặt anh có sinh nhật anh, bạn thân chơi anh mười mấy năm, nó có tặng anh cũng có cái gì tiền. Hôm nay là sinh nhật em. Đúng rồi, sinh nhật em, đúng, chính xác sinh nhật em. Anh đã bảo mày bao lần là gì? Vợ bạn, con thầy gái cơ quan không dùng. Mày rất của anh. Mày mang mày. Mang em không. Anh thấy cái câu nào chứ? Anh đầu tiên sang nhà em để ra mắt bố mẹ mà. Anh hỏi em một câu này, Đúng nha. Một tuần anh đến đây 2 lần, đến đây 2 lần để làm gì? anh sửa uống nước. Trên cái thời điểm này ấy, dự án làm tốt thì con sẽ đưa bố lên trên cao hơn thì sẽ hỗ trợ được bố. Thế là anh định cắt máu em ạ? Đây là anh nghĩ cho chú anh mới nói thế nhá. Dạ vâng, kính thưa quý vị và các bạn, trên tay chúng tôi đã có kết quả của cuộc thi Đại chiến Quý ông năm sao 2019 trên tay rồi ạ. Và sau đây xin mời 12 quý ông của chúng ta quay trở lại sân khấu được không ạ?